Bản tin COVID-19 ngày 13 tháng 8, giảm hơn 500 ca, gần 4.000 bệnh nhân ra viện. Trong ngày 13 tháng 8, cả nước ghi nhận 9.180 ca COVID-19, giảm 503 ca so với ngày hôm qua. Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh giảm 310 ca, Bình Dương giảm 212 ca, Đồng Nai giảm 263 ca. Thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm đến ngày 15 tháng 9 kiểm soát dịch. 5 tỉnh thành có ca mắc cao nhất tính từ 18 giờ ngày 12 tháng 8 đến 18 giờ ngày 13 tháng 8. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.180 ca nhiễm mới, trong đó 30 ca nhập cảnh và 9.150 ca ghi nhận trong nước, với 1.999 ca cộng đồng. Trong đó riêng tại thành phố Hồ Chí Minh là 3.531 ca, Bình Dương 2.816, Đồng Nai 808, Long An 623, Khánh Hòa 243, Đồng Tháp 152, Cần Thơ 142, Trà Vinh 140, Hà Nội 97, Vĩnh Long 71, Bà Rịa Vũng Tàu 69, Phú Yên 64, An Giang 61, Tây Ninh 61, Đà Nẵng 58, Thừa Thiên Huế 31, Bình Thuận 28, Gia Lai 18, Đắk Nông 16, Hà Tĩnh 15, Nghệ An 14, Bình Định 12, Quảng Ngãi 10, Quảng Trị 8, Kiên Giang 8, Ninh Thuận 7, Đắk Lắk 7, Bình Phước 7, Bạc Liêu 5, Hải Dương 4, Quảng Bình 4, Thanh Hóa 4, Lạng Sơn 4, Quảng Nam 4, Hậu Giang 3, Lâm Đồng 2, Nam Định 1, Hưng Yên 1, Cà Mau 1, trong đó có 1.999 ca trong cộng đồng. Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 503 ca, trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm 310 ca, Bình Dương giảm 212 ca, Đồng Nai giảm 263 ca. Như vậy, từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 255.748 ca nhiễm, đứng thứ 80 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 172 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 2.601 ca nhiễm. Riêng đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 251.753 ca COVID-19. Trong đó có 89.964 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 140.539, Bình Dương 39.592, Long An 13.232, Đồng Nai 12.047, Đồng Tháp 4.621. Đến nay có 4 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, 8 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Lào Cai, Kon Tum, Hà Giang, Quảng Trị, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang, Hải Phòng. Gần 4.000 bệnh nhân ra viện trong ngày 13 tháng 8. Cả nước có 3.593 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi 92.738 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 511 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 20 ca. Chiều ngày 13 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 275 ca tử vong, 4.814 đến 5.088 tại thành phố Hồ Chí Minh 223, Bình Dương 25, Tiền Giang 8, Đồng Tháp 4, Bến Tre 3, Bình Thuận 3, Đồng Nai 3, Long An 3, Khánh Hòa 2, Cần Thơ 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tính đến ngày 13 tháng 8 là 5.088 ca, xếp thứ 69 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Nhưng tính tỷ lệ tử vong 1 triệu dân, Việt Nam xếp vị trí 161 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân 1 triệu dân có 52 người tử vong do COVID-19. Về tình hình tiêm vaccine COVID-19, đến nay Việt Nam đã tiêm 13.256.472 liều, trong đó tiêm một mũi là 12.064.617 liều, tiêm mũi 2 là 1.191.855 liều. Đến ngày 15 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm kiểm soát dịch. Bộ Y tế cho biết, thành phố Hồ Chí Minh xây dựng kế hoạch tăng cường phòng chống dịch trong giai đoạn từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9, trong đó phân ra 2 giai đoạn từ ngày 15 tháng 8 đến cuối tháng 8 và mùng 1 tháng 9 đến ngày 15 tháng 9. Mỗi giai đoạn sẽ xác định nhiệm vụ cụ thể, quyết tâm đến ngày 15 tháng 9 sẽ kiểm soát được dịch bệnh. Thành phố Cần Thơ thành lập 320 đội lấy mẫu và xét nghiệm nhanh COVID-19 trong cộng đồng. Trong đó 314 đội chính thức và 6 đội dự phòng để lấy mẫu và xét nghiệm nhanh ở các xã, phường, thị trấn của 9 quận, huyện trong 9 ngày. Mỗi đội có tối thiểu 6 thành viên, trong đó 4 người là nhân lực của Trường Đại học Y Dược Cần Thơ, Trường Cao đẳng Y tế Cần Thơ,
2 thành viên là cán bộ xã, phường, thị trấn nơi thực hiện lấy mẫu xét nghiệm. Tỉnh Khánh Hòa triển khai lấy mẫu xét nghiệm với khu vực phong tỏa, lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ người dân từ 3 đến 5 ngày lần tại nhà ở, hộ gia đình, lấy mẫu gộp để xét nghiệm RT, PCR hoặc gộp mẫu 3 đối với xét nghiệm test kháng nguyên nhanh. Với khu vực nguy cơ rất cao, thực hiện tương tự như khu vực phong tỏa, khác biệt là có thể thí điểm gộp mẫu 5 đối với xét nghiệm RT, PCR. Trong ngày Bộ Y tế ban hành quyết định số 3860/QĐ-BIT ngày 13 tháng 8 năm 2021 về việc ban hành quy chế hoạt động của Tổ công tác điều phối oxy y tế phục vụ điều trị người bệnh COVID-19 toàn quốc.